soal sama hay temen baik wat kota anak yang gimana hay temen boy sang nak karena ini hay temen lu ban soan mà smai semua này thì là bài hoạt này sẽ lọt từng YouTube mà smai mà sẽ smai đóติดตามกดไลค์ย้อนเตะให้ตากราวกับให้รอหลับบานแจ้งละมาสมัยนะแต่ก็ต้องบนเวลาตะตะบนดูน้องเจ็ดเตือนละจะให้ตามาสมัยนะthì có sẽ lấy phần nào phải dọn lại tại tại là comment trái nào